Nếu các bạn có theo dõi tôi từ trước thì cách đây 3 tháng tôi có tự build cho mình một chiếc PC với giá 800k và đây cũng chính là bộ PC đầu tiên mà tôi tự build. Phải nói là với 800k thì đây thực sự là một cấu hình rất ngon rồi. Nếu bạn nào chưa xem video đấy thì có thể click vào video tôi để ở góc trên bên phải để xem nhé. Tuy vậy thì chiếc VGA mà tôi mua trong video trước là con GT 712 GDDR3 thì nó không thực sự quá mạnh và đã đến lúc tôi cần phải nâng cấp nó rồi. Thế nhưng nếu muốn nâng cấp VGA thì trước tiên tôi sẽ cần phải mua một chiếc vỏ case khác để có thể lắp vừa một chiếc VGA bo cao. Chứ nếu sử dụng chiếc vỏ này thì có vẻ là không ổn lắm. Bên cạnh đó thì nguồn cũng là một linh kiện mà tôi cần nâng cấp. Với ngân sách khoảng 1 củ cho đợt nâng cấp PC lần này, tôi dự định sẽ tìm mua một con nguồn cũ có công suất thực tầm 600W để có thể thuận tiện cho việc nâng cấp sau này. Về phần vỏ case thì tôi không cần nó quá màu mè nên tôi sẽ chỉ mua một chiếc vỏ văn phòng cũ của một tiệm PC gần nhà với giá khoảng 50k. Nhìn qua thì nó vẫn còn khá ổn, nó đã bị móp một chút ở phần này nhưng không sao vì nó cũng không ảnh hưởng đến tôi cho lắm. Tiếp theo là về nguồn, tôi đã lên Shopee để tìm mua một con nguồn cũ công suất thực 650W với giá khoảng 500k. Nếu các bạn hỏi vì sao tôi không mua nguồn mới thì bởi vì tôi không đủ tiền. Đây là một con nguồn của hãng AC Bell với công suất thực là 650W và nó có tới 2 đầu 8 pin để cấp điện cho VGA. Vì vậy thì tôi có thể thoải mái lựa chọn VGA mà không cần phải quan tâm đến việc nguồn không đủ để kéo. Tuy vậy thì nếu có đủ kinh phí tôi vẫn khuyên các bạn nên mua nguồn mới để nếu có hư hỏng gì thì vẫn có bảo hành nhé. Được rồi, vấn đề nguồn đã giải quyết xong. Giờ đến phần quan trọng là chọn VGA. Do kinh phí của tôi chỉ có 1 củ mà việc mua nguồn và vỏ case đã chiếm hết 550k rồi. Vậy nên tôi chỉ còn khoảng 450k để mua VGA. Việc đầu tiên tôi làm là lên Shopee để tìm. Bắt đầu với từ khóa là VGA giá rẻ thì sau một khoảng thời gian tìm kiếm, tôi vẫn không tìm thấy con VGA nào đủ mạnh để có thể thay thế con GT 710 của tôi. Vì vậy nên tôi đã chuyển sang tìm trên các chợ PC trên phở bò. Sau khoảng 1 ngày tìm kiếm thì tôi đã bắt gặp một ông đang giao bán con GTX 570 với giá 400k và ngay lập tức tôi đã nhắn tin để chốt đơn. Và đây chính là em nó GTX 571,2 GBDDR5. Nhìn qua ngoại hình thì nó còn tương đối đẹp và dường như là chưa có dấu hiệu sửa chữa gì. Em VGA này đã có thể được xếp vô hàng đồ cổ bởi vì nó đã được ra mắt vào năm 2010, tức là cách đây 16 năm. Tuy vậy thì hiệu năng của nó vẫn còn khá ổn để chơi các tựa game phổ thông ở năm 2026 này. Và để dễ hình dung thì chiếc GTX 570 có sức mạnh ngang với một con GTX 750 Ti, duy chỉ có một vấn đề là 219W. Đúng vậy, nó có TDP tận 219W và nó sẽ giúp tiền điện của tôi tăng lên một cách mất kiểm soát. Ánh đổi lại thì tôi sẽ có một con VGA có hiệu năng ngang ngửa với GTX 750 Ti nhưng mức giá chỉ bằng một nửa. Được rồi, giờ thì hãy cùng tôi lắp tất cả chúng lại thành một bộ PC hoàn chỉnh thôi nào.
Trước khi đến với những bài test thì hãy cùng tôi xem lại cấu hình của chiếc PC này. Đầu tiên là main x58, CPU Xeon X5670, RAM 16GB DDR3, VGA GTX 570 1,2GB D5. Đến với bài test đầu tiên là tựa game quốc dân Liên minh huyền thoại. Với setting tôi đang để ở đây là medium và độ phân giải 1080p thì FPS đang ổn định ở con số 90 đến 100 FPS. Nhưng các bạn có thể dễ dàng nhận thấy con GTX 570 đang chỉ hoạt động ở mức 30% và hoàn toàn chưa bung hết sức mạnh của nó. Thế nhưng có một vấn đề là dù chỉ hoạt động ở mức 30% nhưng nó đang rất nóng. Tôi nghĩ một phần là do tôi chưa thay keo tản nhiệt cho chiếc Vega này. Và một phần cũng là do đây là một con Vega có mức tiêu thụ điện năng rất lớn nhưng lại chỉ có một fan để tản nhiệt. Tiếp theo là Valorant. Với setting ở mức cao và độ phân giải 1080p thì cũng gặp tình trạng tương tự như Liên minh khi mà code vẫn chỉ hoạt động ở đâu đó 60%. Tôi cũng đã kiểm tra lại driver thì đây cũng là bản driver mới nhất mà Nvidia còn hỗ trợ cho con Vega này rồi. Nếu bạn nào biết vấn đề nằm ở đâu thì hãy comment cho tôi biết với nhé. Và để test được hết sức mạnh của con Vega này thì tôi sẽ qua với tựa game Minecraft. Tôi sẽ test ở phiên bản Minecraft Vanilla 1.21 với render distance là 8 chân và thiết lập đồ họa fancy thì tôi đang có ở đây khoảng 200 FPS, một mức FPS khá ngon để chơi. Thế nhưng nếu chỉ chơi như vậy thì Vega vẫn đang còn khá nhẹ nhàng. Vậy nên tôi sẽ thử cài vào đây một cái shader để thử xem liệu con GTX 570 này có cân nổi hay không. Và shader tôi dùng ở đây là Complementary Unbound V5.7.1 thì nó đang cho ra khoảng ở 20 FPS, không được cao cho lắm. Và tôi đã thử tinh chỉnh lại setting của shader xuống mức low. Cùng với đó là hạ render distance xuống 5 chân thì nó đạt được khoảng hơn 40 FPS. Một mức FPS cũng khá ổn để trải nghiệm một cái shader đẹp như này rồi. Thế nhưng hãy nhìn vào nhiệt độ của nó, 90 độ. Tôi không nghĩ là nếu duy trì ở nhiệt độ này thường xuyên thì con Vega này có thể sống sót được lâu. Và đó là những trải nghiệm của tôi cho lần nâng cấp PC lần này. Mặc dù con GTX 570 này nó khá nóng, nhưng đổi lại thì hiệu năng nó đã được nâng cấp hơn rất nhiều so với con GT 710 của tôi. Bên cạnh đó thì tôi đang có ở đây một con nguồn với công suất khá ổn để có thể nâng cấp sau này. Và đừng quên là tôi có pass lại những món đồ ở trên fanpage của tôi. Video của tôi đến đây là hết rồi. Chúc các bạn có một ngày tốt lành và hẹn gặp lại ở những video sau.